Tối hôm ấy, căn bếp nhỏ ấm cúng của gia đình anh chị vẫn ngập mùi canh chua cá lóc mà Lan vừa nấu. Ánh đèn vàng dịu nhẹ chiếu xuống đôi tay đang run run của Lan khi cô bưng đĩa rau sống ra bàn. Bất ngờ, tay cô trượt nhẹ, chiếc bát sứ trắng tinh, món quà cưới mà mẹ chồng tặng năm xưa, rơi xuống sàn nhà, vỡ tan tành. Tiếng va chạm sắc lạnh vang lên giữa không gian yên ả. Lan đứng sững, mặt tái mét. Cô cúi xuống, nước mắt chực trào. Chết rồi, bát của mẹ tặng. Giọng cô nghẹn ngào, đầy tội lỗi. Từ phòng khách, mình bước vào, anh vừa tan ca, mệt mỏi nhưng vẫn nở nụ cười quen thuộc. Thay vì cau mày hay buông lời trách móc, anh nhanh chóng tiến lại gần, nhẹ nhàng nắm lấy hai tay vợ. Em có sao không? Tay em có bị cắt không? Giọng anh trầm ấm, lo lắng thực sự. Lan ngẩng lên, đôi mắt đỏ hoe, cô lắc đầu, giọng run run. Em vụng về quá, bác đẹp thế mà. Mình không nhìn xuống những mảnh sứ vỡ trên sàn, anh chỉ nhìn vào vợ, kéo cô vào lòng, vuốt nhẹ mái tóc. Chén bát vỡ rồi dọn được, nhưng nếu em bị thương thì anh mới không dọn nổi. Em mệt cả ngày rồi, để anh dọn cho. Anh quỳ xuống, cẩn thận nhặt từng mảnh vỡ, miệng vẫn nhẹ nhàng nói. Hồi mới cưới, em cũng hay làm vỡ đồ lắm. Anh nhớ lần ấy em làm vỡ cái ly, khóc suốt. Anh lúc đó đã nghĩ, sau này mình phải giữ cho em được hạnh phúc, chứ không phải giữ cho đồ được nguyên vẹn. Lan đứng nhìn chồng dọn dẹp, nước mắt lặng lẽ rơi, không phải vì buồn mà vì xúc động. Cô nhớ những năm tháng vất vả, những lần cô mệt mỏi làm hỏng bữa cơm, những lúc còn khóc cả đêm mà cô không kịp dỗ. Mình chưa bao giờ la mắng, anh luôn chọn cách ôm cô trước, hỏi cô có ổn không trước, rồi mới cùng giải quyết. Đứa con trai út chạy vào bếp, mắt tròn xoe. Bát vỡ hả mẹ? Con sợ. Mình cười, bế con lên. Vỡ thì có sao đâu con, bát vỡ nhưng gia đình mình vẫn nguyên vẹn. Mẹ con làm việc nhiều, mệt nên mới thế. Con lớn rồi, phải biết thương mẹ chứ. Tối đó, sau khi con ngủ, mình ngồi bên Lan trên ghế sofa cũ. Anh nắm tay vợ, nói khẽ. Anh không cần vợ phải hoàn hảo, anh chỉ cần em khỏe mạnh, vui vẻ. Và tin rằng dù có chuyện gì xảy ra, anh vẫn ở đây. Vỡ một cái bát không làm nhà mình nghèo đi, nhưng nếu em phải sống trong sợ hãi vì những lỗi nhỏ, thì anh mới thực sự mất mát. Lan gục đầu vào vai chồng, nước mắt thấm ướt áo anh. Em may mắn lắm vì có anh. Từ đó, mỗi khi có chuyện nhỏ xảy ra trong nhà, dù là bát vỡ, dù là cơm cháy, dù là con làm hỏng đồ chơi, cả nhà đều nhớ về cái bát sứ trắng năm xưa và họ chọn cách yêu thương thay vì trách móc. Vì họ hiểu rằng tình yêu thật sự không nằm ở việc không bao giờ mắc lỗi, mà nằm ở việc biết bao dung và che chở cho nhau, ngay cả trong những lỗi lầm bé nhỏ nhất.